Xung đột Đông Âu căng thẳng tột độ. Nga và Ukraine công bố tổn thất khủng khiếp của đối phương chỉ trong 24 giờ. Moscow tuyên bố bắn hạ UAV Ukraine tiếp cận nhà máy nhiệt điện ở Sevastopol. Đáng chú ý, Ukraine tố Nga đang chuẩn bị kế hoạch B, thành lập hai nhà nước Ukraine. Cụ thể ra sao? Chuyên gia Anh nhận định ông Putin ném mọi thứ đang có vào đợt tấn công mới. Tại sao như vậy? Một số tin tức đáng chú ý khác, Bình Nhưỡng tố Mỹ biến bán đảo Triều Tiên thành bãi tập trận, chỉ trích Liên Hợp Quốc thờ ơ. Người lao động Pháp tổng đình công lần 5 phản đối cải cách lương hưu. Bão Gabrielle ở New Zealand khiến nhiều nơi hoang tàn, ít nhất 7 người thiệt mạng. WHO quyết điều tra đến cùng nguồn gốc virus COVID-19. Biến chủng virus cúm gia cầm lan rộng, cuộc chiến chống dịch chưa có hồi kết. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Chào mừng quý vị trở lại với chương trình tin quốc tế với những diễn biến đáng chú ý liên quan đến xung đột ở Đông Âu cùng nhiều tin tức khác trên thế giới. Thưa quý vị, Nga và Ukraine vẫn đang giao tranh ác liệt, quyết một mất một còn với những tổn thất nặng nề về nhân lực lẫn vật lực. TASS dẫn lời cựu quan chức về hưu của Cộng hòa Nhân dân Luhansk tự xưng Andrei Marocco cho biết Kiev đã mất tới 200 quân nhân mỗi ngày khi giao chiến gần thị trấn Kremenea. Chia sẻ với TASS, ông Marocco nói Ukraine phải bổ sung lực lượng đến gần khu vực Kremenea mỗi ngày vì những tổn thất to lớn về nhân lực. Theo ước tính sơ bộ, có khoảng 200 quân nhân của Kiev thiệt mạng chỉ trong 24 giờ giao tranh ở khu vực này. Ông Marocco chỉ ra tổn thất của Ukraine ở gần Kremenea trên thực tế có thể so với thiệt hại ở Bakhmut, nơi vốn được ví như vũng lầy máu. Trong khi đó, hôm 17 tháng 2, trang tin Ukrainska Pravda dẫn nguồn từ Tổng tham mưu lực lượng vũ trang Ukraine cho biết lực lượng phòng vệ của nước này đã tiêu diệt 800 lính, phá hủy 16 hệ thống pháo, 2 xe tăng và các thiết bị quân sự của Nga vào 24 giờ trước đó. Phía Kiev còn chỉ ra kể từ khi phát động chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine từ hôm 24 tháng 2 năm 2022 đến nay, Nga đã thiệt hại tổng cộng hơn 142.000 quân, hơn 3.000 xe tăng, khoảng 6.500 phương tiện chiến đấu bọc thép và hơn 2.000 hệ thống pháo binh. Còn tại thành phố Sevastopol thuộc bán đảo Crimea, TASS đưa tin hôm 17 tháng 2, thống đốc khu vực Mikhail Razvojaev cho biết lực lượng phòng không Nga đã bắn hạ một máy bay không người lái của Ukraine khi khí tài này tiếp cận nhà máy nhiệt điện Balaklava vào một ngày trước đó. Chia sẻ trên Telegram, ông Razvojaev viết, ngày 16 tháng 2, lực lượng phòng không đã bắn hạ một máy bay không người lái tiếp cận nhà máy nhiệt điện Balaklava ở Sevastopol. Không có thiệt hại nào xảy ra, nhà máy vẫn hoạt động bình thường. Không chỉ Ukraine, máy bay không người lái của Nga cũng đã tiến hành hàng loạt đợt tấn công trong thời gian qua. Đáng chú ý, trang tin Ukrainska Pravda cho biết là các chuyên gia của Iran đã đến Luhansk để huấn luyện quân đội Nga cách phóng máy bay không người lái Shahid, mà phương Tây cho là do Tehran hỗ trợ Moscow. Iran đã nhiều lần bác bỏ và nói rằng chúng được chuyển đến Nga trước khi xung đột ở Ukraine nổ ra. Giữa lúc mặt trận sục sôi, Thư ký Hội đồng Quốc phòng và An ninh Ukraine Oleksiy Danilov cảnh báo Điện Kremlin đang ấp ủ một kế hoạch B sau khi mọi mục tiêu dành chọn Ukraine bất thành. Ông Viktor Medvedchuk, một chính trị gia đối lập của Ukraine và thân Nga, có thể là người vạch ra kịch bản đó. Cụ thể ra sao? Theo Ukrainska Pravda, đưa tin hôm 16 tháng 2, ông Danilov đã nói rằng Điện Kremlin đã nhận ra họ không thể giành được toàn bộ Ukraine và giờ họ sẽ lên kế hoạch B để tạo ra cái gọi là Ukraine thứ hai. Ông còn cho rằng ông Medvedchuk là người hiến ý tưởng điên rồ đó. Vị thư ký nhận định ông Medvedchuk tự tin mình là một chuyên gia về Ukraine, nhưng không phải vậy. Ông ta là một kẻ phản bội. Theo ông Danilov, ông Medvedchuk cùng các chuyên gia thân Nga đã đưa ra đề xuất thành lập hai quốc gia Ukraine, tương tự như những gì diễn ra ở bán đảo Triều Tiên. Vị quan chức nhận định thêm, mục tiêu của Nga trong tương lai gần là làm mọi thứ có thể để giành lấy hoàn toàn tỉnh Donetsk và Luhansk, cùng với hành lang trên đất liền nối tới bán đảo Crimea, từ đó chia cắt Ukraine. Hiện Nga chưa đưa ra bình luận nào liên quan đến thông tin mà ông Danilov đưa ra. Thưa quý vị, theo Sky News thì có vẻ như trận đại chiến mới của Nga đã bắt đầu. Cường độ giao tranh ở các mặt trận phía đông tăng cao. Nhà phân tích quân sự Anh Sean Bell đã nhận định là không còn nghi ngờ gì nữa, Tổng thống Nga Putin sẽ cố gắng ném mọi thứ ông ấy có vào cuộc tấn công này. Moscow hoàn toàn có khả năng giành được lợi thế nhờ quy mô quân sự áp đảo của mình.
Chuyên gia Shenbao phân tích, Nga cần phải tận dụng lợi thế binh lực nếu muốn tạo đà tiến. Theo ông, lực lượng xứ Bạch Dương đã bắt đầu cuộc tấn công sớm hơn nhiều so với dự kiến và sẽ cố gắng đem lại thành công cho Tổng thống Vladimir Putin. Thách thức đối với Ukraine là tránh một cuộc chiến tiêu hao, đồng thời gây thương vong cho Nga càng nhiều càng tốt. Obel nhận xét rằng, do xây dựng chiến thuật theo kiểu thế chiến thứ nhất, nên Moscow bị giảm 40% hiệu quả chiến đấu. Tại thị trấn Voleda của Donetsk, lữ đoàn thủy quân lục chiến của Nga đã hứng thương vong rất lớn và tháo chạy trong ê chề. Ông Bell cho biết Moscow cũng đã mất nhiều vũ khí, với 2/3 số xe tăng chiến đấu bị mất hoặc bị phá hủy. Chuyên gia Bell nhận định thêm, có khả năng Ukraine sẽ mở đợt phản công vào cuối mùa xuân, tức thời điểm Kiev nhận được nhiều vũ khí từ phương Tây. Dù chuyện gì xảy ra vài tuần tới gần như chắc chắn sẽ là khoảng thời gian mang tính quyết định, ông nói. Mới đây, Nga đã nêu quan điểm liên quan đến thỏa thuận Minsk năm 2014. Cụ thể, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao nước này, bà Maria Zakharova, đã viết trên Telegram hôm 16 tháng 2 rằng Ngoại trưởng Nga chính là người khởi xướng thỏa thuận ràng buộc Minsk trước Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc. Do đó, những cáo buộc cho rằng Moscow không sẵn sàng tuân thủ các điều khoản của Minsk là sai trái và vô nghĩa. TASS trích nội dung bà Zakharova viết rằng tất cả cuộc thảo luận về việc Nga có kế hoạch tuân thủ thỏa thuận Minsk hay không đều vô nghĩa, vì xét trên thực tế Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov là người đã đích thân khởi xướng việc soạn thảo một nghị quyết của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc để đảm bảo rằng buộc các bên phải thực thi cam kết. Thông điệp trên được bà Zakharova đưa ra sau khi cựu trợ lý Tổng thống Vladislav Sukov nói rằng khi đàm phán về thỏa thuận Minsk để giải quyết tình hình ở Ukraine, ông không cho rằng Nga cần phải thực hiện các quy định trong đó. Phát ngôn viên Điện Kremlin Dmitry Peskov cũng từng nói, ở giai đoạn cuối của quá trình đàm phán về thỏa thuận Minsk, Nga cũng đã có sự bi quan nhất định do những hành vi không đáng tin tưởng của Ukraine. Được biết, thỏa thuận Minsk được Nga và Ukraine ký kết vào năm 2014-2015 do Pháp và Đức làm trung gian. Mục tiêu là kết thúc giao tranh giữa lực lượng của chính quyền Ukraine và phe ly khai ở vùng Donbass. Chuyển sang tin tức đáng chú ý khác, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Triều Tiên mới đây đã nói rằng Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc đang ngó lơ bất chấp Mỹ đang nỗ lực biến bán đảo Triều Tiên thành một bãi tập trận cũng như là căn cứ quân sự, theo Sputnik đưa tin hôm 17 tháng 2. Hãng thông tấn Triều Tiên KCNA dẫn lời phát ngôn viên Bộ Ngoại giao nước này nói rằng thực tế chứng minh rằng Mỹ và Hàn Quốc là những tội phạm lớn, cố tình phá vỡ hòa bình và sự ổn định của bán đảo Triều Tiên. Đây là một sự thật phũ phàng. Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc đang đổ lỗi cho Bình Nhưỡng một cách vô căn cứ, trong khi chúng tôi luôn kiên nhẫn và kiềm chế để xoa dịu căng thẳng trên bán đảo Triều Tiên. Họ không hề lo ngại và có lẽ là còn lâu mới có thể ngăn cản Mỹ tìm cách biến bán đảo Triều Tiên thành nơi tập trận, cũng như một căn cứ quân sự của nước này. Phía Bình Nhưỡng nhấn mạnh, chúng tôi đưa ra lời cảnh báo đanh thép, tố cáo thực tế Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc đang đem quyền tự vệ chính đáng của một quốc gia có chủ quyền ra thảo luận chỉ để ủng hộ Mỹ, bỏ qua nguyên tắc chính của tổ chức này là vô tư và tôn trọng công lý. Họ xem những động thái không thể chấp nhận của Mỹ Hàn là chuyện đã rồi, không phân biệt đúng sai và không ngăn chặn. Đó là biểu hiện rõ ràng của sự thiếu hiểu biết, xâm phạm chủ quyền của Triều Tiên. Đây là hành động thù địch mà Bình Nhưỡng nhất định phải đáp trả thích đáng. Nhà ngoại giao nhắc lại rằng Mỹ và Hàn Quốc đang lên kế hoạch tổ chức hơn 20 cuộc tập trận quân sự chung vào năm 2023 ở quy mô tập trận chiến thuật cơ động lớn nhất từ trước đến nay. Bình Nhưỡng cảnh báo diễn biến trên báo động tình hình ở bán đảo Triều Tiên và khu vực sẽ lại rơi vào vòng xoáy leo thang căng thẳng nghiêm trọng. Người phát ngôn cho biết Triều Tiên có quyền dùng cách tiếp cận của Mỹ để phô diễn sức mạnh và chống lại bên đối đầu bằng nắm đấm. Bình Nhưỡng cũng khẳng định sẽ phản ứng mạnh mẽ và bền bỉ ở mức chưa từng có trong trường hợp Mỹ và Hàn Quốc tập trận theo kế hoạch đã công bố. Vào cuối tháng 1, Hàn Quốc và Mỹ đã đồng ý mở rộng hơn nữa và tăng cường mức độ cũng như quy mô của các cuộc tập trận chung trong năm nay. Bộ trưởng Quốc phòng Hoa Kỳ Lloyd Austin nói rằng Washington kiên định trong cam kết răn đe mở rộng của mình, đồng thời cho biết Bình Nhưỡng đã thực hiện một số hành động khiêu khích chưa từng có vào năm 2022. Chủ nhiệm Văn phòng Ủy ban Công tác Đối ngoại Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc Vương Nghị đã có cuộc hội đàm với Phó Thủ tướng kiêm Ngoại trưởng Ý Antonio Tajani vào hôm 16 tháng 2. Qua đó thì Trung Quốc tuyên bố sẵn sàng tăng cường hợp tác chiến lược toàn diện với Ý để đưa quan hệ song phương lên một tầm cao mới. Reuters trích lời một nhà ngoại giao cấp cao của Bắc Kinh cho biết. Trong cuộc gặp vừa qua, ông Vương Nghị đã nhấn mạnh Trung Quốc coi trọng quan hệ Trung Ý và con đường tơ lụa cổ đại đã kết nối hai dân tộc. Ông cũng kêu gọi hai nước khởi động lại các hoạt động trao đổi và hợp tác trên nhiều lĩnh vực, cũng như hành động càng sớm càng tốt để bù đắp khoảng thời gian đã mất do đại dịch. Ông Vương cho biết thêm, việc ký kết văn bản hợp tác xây dựng chung vành đai và con đường giữa Trung Quốc và Ý đã nâng tầm chiến lược trong quan hệ hai nước. Nhà ngoại giao cũng lưu ý hai bên có thể khai thác tiềm năng hợp tác trong các lĩnh vực xanh và kỹ thuật số, cũng như tại các thị trường của bên thứ ba.
Theo ông, Trung Quốc sẵn sàng nhập khẩu nhiều sản phẩm chất lượng hơn từ Ý, hỗ trợ các công ty Ý mở rộng thị phần tại thị trường Trung Quốc. Đổi lại, Bắc Kinh hy vọng Ý sẽ cung cấp một môi trường kinh doanh công bằng, minh bạch và không phân biệt đối xử cho các công ty Trung Quốc. Thưa quý vị, Mỹ đã bày tỏ thất vọng sâu sắc khi Israel quyết định mở rộng các khu định cư của người Do Thái trên lãnh thổ Palestine bị chiếm đóng. Washington còn lưu ý thêm việc thúc đẩy Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc lên án động thái trên chỉ vô ích mà thôi. Reuters đưa tin hôm 17 tháng 2, lời của trách Israel của Mỹ cho thấy Tổng thống Joe Biden đang chuẩn bị đường lối cứng rắn hơn để đối phó với Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu. Washington luôn cho rằng động thái thay đổi hiện trạng ở khu vực tranh chấp của Tel Aviv sẽ làm suy yếu hy vọng đạt được giải pháp hòa bình giữa Israel và Palestine. Thư ký báo chí Nhà Trắng Karine Jean-Pierre nhấn mạnh, Mỹ mạnh mẽ phản đối các biện pháp đơn phương nhằm khiến căng thẳng trầm trọng hơn, làm tổn hại lòng tin giữa các bên và suy yếu tính khả thi của giải pháp hai nhà nước. Thông điệp trên được Washington đưa ra sau khi chính phủ của ông Netanyahu công nhận 9 khu định cư của người Do Thái ở bờ Tây, đồng thời tuyên bố xây dựng hàng loạt ngôi nhà mới tại đó. Hầu hết cường quốc trên thế giới đều xem các khu định cư của Israel ở bờ Tây và Đông Jerusalem là bất hợp pháp. Tel Aviv phản đối điều đó, viện dẫn mối liên hệ trong kinh thánh, lịch sử và chính trị với bờ Tây, cũng như lợi ích an ninh. Reuters cho biết Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc đang xem xét một dự thảo nghị quyết yêu cầu Israel ngay lập tức chấm dứt mọi hoạt động xây dựng khu định cư trên lãnh thổ Palestine bị chiếm đóng. Các nhà ngoại giao cho biết Hội đồng có thể sẽ bỏ phiếu vào ngày 20 tháng 2 cho dự thảo mà UAE phối hợp với Palestine soạn thảo. Phó phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Mỹ Vedant Patel chia sẻ với báo giới hôm 16 tháng 2, mọi nỗ lực dàn xếp hay đưa ra nghị quyết đều vô ích và khiến chúng ta ngày càng xa rời giải pháp nhà nước mà các bên cùng thúc đẩy đàm phán. Ông cho biết Mỹ đang phối hợp với các đối tác tại Liên Hợp Quốc để đưa ra các bước tiếp theo. Được biết vào tháng 12 năm 2016, Hội đồng Bảo an đã yêu cầu Israel ngừng xây dựng các khu định cư. Hội đồng đã thông qua một nghị quyết mà Nhà Trắng dưới thời Tổng thống Barack Obama bỏ phiếu trắng. Đây là động thái trái thông lệ của Washington nhằm bảo vệ Israel khỏi các biện pháp giắn tay của Liên Hợp Quốc. Hôm 16 tháng 2, khi được hỏi liệu Mỹ có bỏ phiếu trắng thêm lần nữa không, bà Thomas Greenfield từ chối trả lời. Israel đã chiếm được bờ Tây, Gaza và Đông Jerusalem, những khu vực mà người Palestine muốn thành lập một nhà nước trong cuộc chiến năm 1967. Tel Aviv đã rút khỏi Gaza vào năm 2005, nhưng cùng với nước láng giềng Ai Cập kiểm soát biên giới của vùng đất này. Tại Pháp hôm 16 tháng 2, khoảng 1,3 triệu người đã xuống đường biểu tình lần 5 để chống lại kế hoạch cải cách lương hưu của chính phủ. Reuters dẫn thông tin từ Tổng Liên đoàn Lao động CGT, công đoàn lớn nhất của Pháp cho biết. So với 4 cuộc tổng đình công trước đó bắt đầu từ ngày 19 tháng 2, cuộc biểu tình toàn quốc hôm 16 tháng 2 có tỷ lệ người tham gia thấp nhất. Cả nhân sự khu vực công và tư nhân của Pháp đều xuống đường biểu tình. Khoảng 14% nhân viên đường sắt quốc gia Pháp SNCF đình công. Cứ 5 chuyến tàu cao tốc thì có một chuyến bị hủy bỏ. CGT cho biết hơn 300.000 người đã tuần hành ở thủ đô Paris. Bên cạnh số lượng lớn người đình công, nhiều công dân vẫn đi làm bình thường. Họ cho biết cuộc sống bị xáo trộn đáng kể do đợt biểu tình. Cư dân Paris Hiba El Mashoud chia sẻ, việc đi lại và làm việc của tôi bị ảnh hưởng rất nhiều. Hôm nay các cuộc biểu tình đã bắt đầu ở Bastille, văn phòng của tôi ở đó, nên tôi phải làm việc ở nhà. Các công đoàn chính ở Pháp đã tiếp tục kêu gọi người lao động đóng băng mọi lĩnh vực của đất nước trong ngày 7 tháng 3 tới, nếu chính phủ và quốc hội không chịu lắng nghe người dân. Được biết vào tháng 1, Thủ tướng Pháp Elisabeth Borne đã trình bày chi tiết kế hoạch cải cách lương hưu, trong đó Paris dự kiến tăng dần tuổi nghỉ hưu từ 62 lên 64 vào năm 2030, đồng thời đưa ra mức lương hưu tối thiểu. Bắt đầu từ năm 2027, chính phủ cũng dự kiến yêu cầu người lao động phải làm việc ít nhất 43 năm để đủ điều kiện nhận lương hưu đầy đủ. Tại Mỹ, một đoàn tàu của đường sắt phía Nam Norfolk chở các nguyên vật liệu nguy hiểm đã chật bánh bên ngoài thành phố Detroit thuộc bang Michigan vào ngày 16 tháng 2. Theo Reuters, chính quyền địa phương cho biết là một toa của đoàn tàu nói trên có chứa chất clo lỏng. Sở cứu hỏa xác nhận không có dấu hiệu toa nói trên bị rò rỉ hay hư hỏng. Vụ tàu chật bánh hiện không gây nguy hiểm cho người dân. Cơ quan quản lý khẩn cấp liên bang FEMA, cơ quan môi trường Michigan, cơ quan an ninh nội địa quận Wayne đều đã được thông báo về vụ việc. Không có báo cáo nào về thương tích xảy ra. Được biết vụ việc ở Michigan xảy ra 2 tuần sau khi một đoàn tàu cũng chở theo các vật liệu nguy hiểm thuộc tuyến đường sắt phía Nam Norfolk chật bánh gần biên giới Ohio, Pennsylvania. Vào ngày 3 tháng 2, sự cố chật bánh của đoàn tàu do đường sắt phía Nam Norfolk điều hành đã gây ra hỏa hoạn bao trùm thị trấn và khiến hàng nghìn cư dân phải sơ tán. Các nhân viên đường sắt đã rút cạn và đốt cháy hóa chất độc hại. Tại New Zealand thì tính đến ngày 17 tháng 2, số người thiệt mạng do bão Gabrielle đã lên đến 7 người. Dự kiến là con số này tiếp tục tăng lên khi các đơn vị ứng phó khẩn cấp chưa thể tiếp cận với hàng trăm cộng đồng dân cư.
Theo Reuters, trận bão lớn nhất nhiều thập kỷ đã càn quét đảo Bắc của New Zealand vào hôm 12 tháng 2 trước khi di chuyển xuống bờ biển phía đông đất nước, chia cắt toàn bộ thị trấn. Thiên tai đã cuốn trôi các trang trại, cây cầu, gia súc, lũ nhấn chìm nhiều ngôi nhà, không ít người dân bị mắc kẹt giữa mênh mông nước và phải trèo lên mái nhà chờ được cứu hộ. Cư dân Dartmoor, Charlie Pring kể lại, cô bị mắc kẹt trong nhà khi lũ ập đến. Chúng tôi đang ở trong phòng tắm khi lũ ập đến và bơi dưới cánh cửa để thoát ra ngoài. Sau đó tôi được người thân kéo lên mái nhà và đợi trực thăng đến cứu. Theo ghi nhận của Reuters, các đoàn xe tải chở những mặt hàng thiết yếu như thực phẩm, nước, thuốc men và nhiên liệu đang tiến vào các vùng sâu vùng xa. Lực lượng phòng vệ đang dùng tàu để chuyển các mặt hàng cần thiết vào khu vực bờ biển phía đông. Ở diễn biến khác, Hàn Quốc cho biết là sẽ tăng số chuyến bay từ Trung Quốc đến nước này từ 62 lên 80 chuyến mỗi tuần, bắt đầu từ cuối tháng 2. Thủ tướng Han Duck-seo cho biết đây là giải pháp giảm các hạn chế di chuyển đối với du khách Trung Quốc, theo Reuters đưa tin hôm 17 tháng 2. Trong cuộc họp về ứng phó với đại dịch COVID-19, Thủ tướng Hàn Quốc Han Duck-seo cho biết thêm, Hàn Quốc sẽ dần dần tăng cường các chuyến bay lên 100 chuyến mỗi tuần kể từ tháng tới, theo thỏa thuận của hai nước. Seoul cũng sẽ tiếp tục xem xét tăng thêm số lượng. Thông tin trên được Seoul đưa ra vài ngày sau khi Trung Quốc tuyên bố tiếp tục cấp thị thực ngắn hạn cho khách du lịch từ Hàn Quốc, bắt đầu từ ngày 18 tháng 2. Một tuần trước đó, Hàn Quốc cũng đã dỡ bỏ các lệnh hạn chế thị thực tương tự. Được biết, Hàn Quốc đã áp đặt một số biện pháp biên giới đối với du khách Trung Quốc sau khi Bắc Kinh quyết định dỡ bỏ chính sách phòng dịch nghiêm ngặt Zero Covid. Sau đó, Seoul đã nới lỏng hạn chế do tình hình dịch của Bắc Kinh đã cải thiện. Ông Han cho biết tuần tới Hàn Quốc sẽ quyết định xem có nên dỡ bỏ các lệnh hạn chế biên giới còn lại hay không, trong đó bao gồm yêu cầu xét nghiệm COVID-19 bắt buộc với người đến từ Trung Quốc. Trong báo cáo kinh tế hàng tháng, Bộ Tài chính Hàn Quốc cho biết số lượng khách du lịch Trung Quốc đến Hàn vào tháng 1 là hơn 30.000, nhiều gấp 3 lần so với cùng kỳ năm ngoái. Tại Pakistan, tình trạng lạm phát tăng vọt đã khiến nhiều gia đình trung lưu phải hạ mức sống của mình. Họ chọn mua đồ ở các cửa hàng quần áo cũ thay vì mua sắm ở các trung tâm thương mại như trước đây. Chọn quần áo giữa mớ hàng cũ tại một khu chợ ở thủ đô thương mại của Pakistan vẫn là một trải nghiệm tương đối mới với Imran Ali. Anh chia sẻ ngày trước anh thường mua quần áo mới cho bản thân và gia đình. Tuy nhiên năm nay anh buộc phải mua quần áo cũ do bị cắt giảm lương và lạm phát tăng vọt. Vợ chồng Ali sống chung nhà với cha, anh trai và gia đình 2 chị gái cùng 5 người cháu. Anh đã làm việc tại một công ty bảo trì điều hòa lớn ở Karachi với mức lương 38.000 rupee mỗi tháng, tương đương 143 đô la Mỹ. Tuy nhiên năm ngoái khi đất nước đối mặt với cuộc khủng hoảng kinh tế tồi tệ, Ali cùng nhiều đồng nghiệp bị sa thải. Hiện anh đang làm việc trong một công ty nhỏ hơn và kiếm được ít hơn 10.000 rupee, tức khoảng 38 đô la mỗi tháng. Kinh tế suy thoái cũng khiến hai anh rể của anh thất nghiệp. Chi phí trong gia đình bao gồm học phí và các khoản chi khác đều do Ali và anh trai gánh vác. Tuy nhiên, việc thắt chặt hầu bao là chưa đủ. Giờ đây Ali cùng gia đình phải hạ thấp mức sống, bắt đầu từ việc ăn mặc. Trước đây tôi thường đến các chợ hay trung tâm thương mại lớn để mua sắm. Tuy nhiên, giờ đây mọi thứ đắt đỏ nên tôi phải đến khu chợ đồ cũ này để mua với giá rẻ hơn. Anh nói khi đến chợ đồ cũ Lanbat Bazaar. Vào tháng 1, tình trạng lạm phát ở Pakistan đã tăng vọt lên 27% so với cùng kỳ năm ngoái. Đây là mức cao nhất trong hơn một thập kỷ. Chính phủ cũng chỉ có đủ dự trữ ngoại hối để thanh toán cho nguồn hàng nhập khẩu trong 3 tuần. Ali chỉ là một trong số hàng triệu người thuộc tầng lớp trung lưu của Pakistan ngày càng bị áp lực do lạm phát và khủng hoảng kinh tế ngày càng trầm trọng. Nhiều người buôn bán ở Lanavatra cho biết, trước đây chỉ có người nghèo mới là khách hàng của họ, nhưng bây giờ tầng lớp trung lưu cũng thường xuyên lui tới. Tuy nhiên, công việc kinh doanh vẫn không khả quan. Theo Mohammad Jan, người bán áo khoác đã qua sử dụng cho biết, trong vòng chưa đầy một tháng, đồng tiền của Pakistan đã mất hơn 1/4 giá trị so với đồng đô la Mỹ. Giá trị đồng rupee Pakistan giảm mạnh, đang đẩy giá hàng hóa nhập khẩu lên cao, bao gồm cả hàng may mặc cũ chủ yếu được nhập khẩu từ các nước phương Tây. Liên quan đến COVID-19, thưa quý vị, Tổ chức Y tế Thế giới khẳng định là sẽ tiếp tục điều tra nguồn gốc của đại dịch COVID-19 sau khi một báo cáo cho rằng tổ chức này đã từ bỏ nỗ lực. Theo hãng tin Today Online, việc giải thích nguồn gốc của virus SARS-CoV-2 và nó bắt đầu lây sang người được xem là quan trọng để ngăn chặn các đại dịch trong tương lai. Tuy nhiên, bài báo hôm 14 tháng 2 trên trang web Nature cho biết WHO đã từ bỏ việc tìm kiếm. Xung quanh nguồn gốc virus có 2 khả năng được đưa ra. Một là virus lây từ rơi sang động vật trung gian rồi sang người. 2 là virus thoát ra ngoài do sự cố trong phòng thí nghiệm. Báo cáo của Nature cho rằng WHO đã gác lại công việc điều tra về khả năng thứ hai, mặc dù đây là nguyên nhân có tính khả thi. Bài viết dẫn lời tiến sĩ Maria Van Kerkhove, chuyên gia hàng đầu về phản ứng dịch COVID-19 của WHO cho biết, không có giai đoạn điều tra thứ hai nào cả. WHO đã lên kế hoạch cho công việc được thực hiện theo từng giai đoạn, nhưng kế hoạch đã thay đổi. Yếu tố chính trị đã cản trở quá trình tìm hiểu nguồn gốc virus.
Một ngày sau khi được hỏi về bài báo của Nature, tiến sĩ Van Kerkhove đã phản ứng đầy giận dữ, cho rằng nhận định WHO đã gác lại việc tìm kiếm là sai lầm nghiêm trọng. Đúng là WHO đã thay đổi kế hoạch vào giữa năm 2021, nhưng là để thành lập một nhóm nhà khoa học vừa mở rộng điều tra nguồn gốc của COVID-19, vừa tìm hiểu các mầm bệnh mới, từ đó nghiên cứu cách ngăn chặn các đại dịch có thể xảy ra trong tương lai, tiến sĩ Van Kerkhove cho biết thêm. Khi trả lời phỏng vấn hôm 15 tháng 2, Giám đốc WHO cũng tuyên bố sẽ tiếp tục điều tra cho đến khi có câu trả lời. Theo ông, có hai lý do để không từ bỏ việc tìm kiếm nguồn gốc COVID-19. Đầu tiên là vì khoa học. Chúng ta cần biết COVID-19 bắt đầu như thế nào để ngăn chặn đại dịch tiếp theo. Lý do thứ hai là đạo đức. Hàng triệu người đã thiệt mạng, nhiều người phải chịu đựng và cả thế giới bị khống chế bởi một loại virus. Cần biết điều gì đã khiến chúng ta mất đi những người thân, Giám đốc WHO khẳng định. Cũng liên quan đến COVID-19 thì một nhóm các nhà nghiên cứu mới đây cho biết là nhiều loại thuốc chống virus COVID-19 có thể ngăn ngừa hiệu quả biến thể phụ Omicron XBB.1.5, loại biến chủng có khả năng tránh miễn dịch và lây lan rộng ở Hoa Kỳ, theo NHK đưa tin. Phát hiện trên được nhóm nghiên cứu do ông Kawaoka Yoshihiro, giáo sư tại Viện Khoa học Y tế của Đại học Tokyo tìm ra và công bố trên tạp chí Bệnh truyền nhiễm Lancet. Theo NHK, các nhà nghiên cứu đã sử dụng thuốc điều trị COVID-19 Monopiravir, Nirmatrelvir và Ancetravir và một chất chống virus Remdesivir để xem liệu chúng có thể ngăn XBB.1.5 lây lan hay không. Kết quả cho thấy các loại thuốc này có hiệu quả với biến thể phụ BA.2 của Omicron. Các nhà nghiên cứu cũng cho biết những thử nghiệm vaccine COVID-19 chỉ ra khả năng trung hòa chống lại XBB.1.5 hầu như không xuất hiện trong máu của những người đã hoàn thành 4 mũi tiêm vaccine. Tuy nhiên, những người tiêm vaccine mỗi năm chủ yếu phòng biến thể Omicron có mức kháng thể trung hòa thấp. Từ nghiên cứu trên, ông Kawaoka hy vọng khâu phân phối thuốc chống virus cho bệnh nhân COVID-19 sẽ diễn ra thuận lợi và nhanh chóng hơn. Liên quan đến dịch cúm gia cầm thì các bác sĩ thú y và chuyên gia dịch bệnh cho biết là virus cúm gia cầm đã lây lan mạnh ở những khu vực có nhiều loài chim hoang dã sinh sống. Khả năng virus lây truyền từ các loài chim sang gia cầm đang tăng lên. Hãng tin Reuters hôm 16 tháng 2 cho hay theo ý kiến của hơn 20 chuyên gia, sự phổ biến của virus trong thiên nhiên hoang dã là tín hiệu cho thấy những đợt dịch ở các trại gia cầm sẽ không sớm giảm đi, đe dọa đến nguồn cung thực phẩm của thế giới. Các chuyên gia cảnh báo nông dân nên xem căn bệnh này là nguy cơ thường trực thay vì chỉ tập trung phòng ngừa vào mùa xuân, tức giai đoạn di cư của các loài chim hoang dã. Được biết sau khi xâm nhập Hoa Kỳ vào đầu năm 2022, virus cúm gia cầm đã lan rộng ở Bắc và Nam Mỹ, tiếp đến là các khu vực châu Âu, châu Á và châu Phi, bất chấp nhiệt độ cao vào mùa hè hay khí hậu lạnh giá vào mùa đông. Hôm 15 tháng 2, Argentina và Uruguay đã tuyên bố tình trạng khẩn cấp đối với vấn đề vệ sinh quốc gia sau khi các quan chức xác nhận các ca nhiễm cúm gia cầm đầu tiên. Argentina phát hiện virus ở các loài chim hoang dã, trong khi các cá thể thiên nga chết ở Uruguay cho kết quả dương tính với virus cúm gia cầm. Các chuyên gia cho rằng các loài chim hoang dã là nguyên nhân chính khiến dịch bệnh lây lan mạnh. Theo Gregorio Torres, người đứng đầu bộ phận khoa học của Tổ chức Thú y Thế giới có trụ sở tại Paris, các loài chim hoang dã đã lây bệnh khắp thế giới với quy mô ngày càng rộng. Loại virus này đã biến đổi từ đợt bùng phát trước đó nên có khả năng lây truyền cao hơn. Trong khi đó, các loài thủy cầm như vịt có thể mang bệnh mà không chết, nhưng lại truyền bệnh trong trang trại qua phân, nước bọt và các đường lây nhiễm khác. Một số chuyên gia nghi ngờ biến đổi khí hậu có thể góp phần vào sự lây lan toàn cầu bằng cách thay đổi môi trường sống và đường di cư của các loài chim hoang dã. Mặc dù virus có thể lây nhiễm sang người, thường là những người tiếp xúc với gia cầm nhiễm bệnh, nhưng Tổ chức Y tế Thế giới cho biết nguy cơ lây nhiễm từ gia cầm sang người là khá thấp. Đối với các trang trại, virus thường gây tử vong cho gia cầm và toàn bộ sẽ bị tiêu hủy khi chỉ một cá thể có kết quả xét nghiệm dương tính. Theo Reuters, sau khi dịch bệnh giết chết hàng chục triệu con gà vào năm ngoái, giá trứng tăng cao kỷ lục khiến một số nước nghèo nhất thế giới không thể tiếp cận nguồn protein giá rẻ vào thời điểm nền kinh tế toàn cầu đang lao đao vì lạm phát. Mặc dù vậy, không phải chỉ cần tiêm vaccine là phòng chống được, bởi vaccine có thể làm giảm nhưng không loại bỏ được mối đe dọa từ virus, khiến việc phát hiện virus trong đàn còn trở nên khó khăn hơn. Do đó, chỉ có Mexico và các quốc gia thuộc EU đã thực hiện tiêm chủng hoặc đang cân nhắc việc tiêm phòng. Hiện tại, nông dân đang thử nghiệm các phương pháp đặc biệt để bảo vệ gia cầm, chẳng hạn sử dụng máy móc phát ra tiếng động lớn để xua đuổi các loài chim. Ông Eli Bekowitz, giám đốc điều hành của Little Roti Food, một công ty chuyên cung cấp trứng gia cầm của Mỹ, lại có giải pháp phun chất khử trùng Lysol lên phân ngỗng trên lối đi trong trang trại để đề phòng virus. Ông cũng hạn chế khách đến thăm trang trại, một biện pháp phòng ngừa vẫn được áp dụng từ trước đến nay. Cần phải chuẩn bị khi tháng 3 và tháng 4 sẽ là mùa di cư và các đàn gia cầm sẽ gặp rủi ro lớn hơn. Điều duy nhất có thể làm là tăng cường các biện pháp phòng bệnh để giữ an toàn cho đàn gia cầm trong trang trại, ông Eli Bekowitz cho biết. Tin tức vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.